Biển sâu là một thế giới đầy bí ẩn và sợ hãi. Từ xa xưa, những truyền thuyết về các sinh vật kỳ quái dưới đáy biển sâu luôn thu hút ánh mắt của bao người. Đây là nơi khiến người ta vừa e dè, vừa bị mê hoặc sâu sắc. Ở đó tồn tại những thế giới đẹp đẽ, đầy mộng mơ, những thành phố san hô rực rỡ chìm dưới đáy đại dương, hay những vũ điệu phát sáng sinh động của các loài sinh vật biển. Nhưng đồng thời, nơi này cũng bị bao trùm bởi hiểm họa và những cuộc xung đột không hồi kết. Một sự thật đáng sợ hơn nữa là, càng tiến sâu xuống đại dương, chúng ta càng dễ bắt gặp những sinh vật sở hữu kích thước khổng lồ. Chẳng hạn như cua nhện Nhật Bản khổng lồ, sứa đỏ to lớn, mực đỏ hay cá mập Greenland đầy uy lực. Những loài vật khổng lồ này sinh sống trong bóng tối tăm tối, nhiệt độ thấp giá lạnh, thế nhưng vẫn thích nghi một cách hoàn hảo và tiến hóa theo những hướng hết sức kỳ quái. Không ít trong số đó sở hữu kích thước vượt trội, lớn hơn rất nhiều so với các loài tương tự trên cạn. Tưởng chừng trong môi trường khó khăn như vậy, với nguồn thức ăn ngày càng khan hiếm, việc trở nên to lớn là điều phi logic. Đây liệu có phải là một sự trùng hợp ngẫu nhiên trong đóng tối sâu thẳm của đại dương, hay bên trong chúng ẩn chứa một bí mật nào đó? Trong chương trình hôm nay, hãy cùng tôi đi tìm hiểu những bí ẩn ẩn sâu dưới đáy biển sâu này. Đại dương là một trong những bộ phận quan trọng nhất của trái đất, chiếm khoảng 70,8% diện tích bề mặt hành tinh. Có tới 97% lượng nước trên trái đất nằm dưới đại dương mênh mông này. Dựa vào độ sâu, đại dương được chia thành nhiều vùng khác nhau. Vùng biển sâu, hay còn gọi là vùng biển thẳm, là hệ sinh thái đơn lẻ lớn nhất hành tinh, với diện tích lên tới hơn 300 triệu km². Nhưng thế nào là vùng biển sâu? Đầu tiên, vùng biển gần mặt nước trong khoảng 0 đến 200 mét, được gọi là vùng nước nông hay vùng chiếu sáng, nơi ánh sáng mặt trời xuyên sâu đủ để nuôi dưỡng các loài sinh vật phát quang nhờ quang hợp. Đây cũng là vùng tập trung nhiều loài sinh vật biển đa dạng, đa màu sắc và hoạt bát nhất trong đại dương. Đi sâu hơn từ 200 mét đến 1.000 mét, ta bước vào vùng biển mất ánh sáng, nơi ánh sáng chỉ còn khoảng 1% chiếu tới, là vùng chuyển giao đến chốn tối tăm sâu thẳm. Ở đây, ánh sáng gần như không đủ cho quá trình quang hợp, dẫn đến việc nguồn thức ăn tự nhiên dần cạn kiệt. Vùng biển thực sự sâu tối, từ 1.000 đến 4.000 mét, được gọi là vùng biển bán dốc, hoàn toàn tối tăm, chỉ có sáng phát ra từ những sinh vật biển phát quang sinh học như một số loài mực hay cá bống kim. Nhiệt độ ở đây duy trì ở mức khoảng 4 độ C và áp suất nước cực lớn, lên đến 100 đến 400 lần áp suất khí quyển bên ngoài. Điều kiện này đã tồn tại ổn định trong hàng nghìn năm qua. Dưới vùng biển bán dốc là vùng biển đáy vực sâu từ 4.000 đến 6.000 mét, hoàn toàn không có ánh sáng mặt trời, nhiệt độ chỉ từ 2 đến 3 độ C và áp suất lên đến 600 lần so với áp suất khí quyển. Cuối cùng, vùng biển sâu nhất là vùng đáy vực siêu sâu, kéo dài từ 6.000 đến hơn 11.000 mét, nằm trong các hẻm núi dài dưới đáy biển như rãnh Marianas nổi tiếng. Chỉ một vài quốc gia sở hữu những thiết bị đặc biệt mới có thể chạm tới những nơi sâu thẳm này, và số lần thám hiểm cũng vô cùng hạn chế. Dù điều kiện sống ở những vùng biển sâu vô cùng khắc nghiệt, không ánh sáng, nhiệt độ lạnh giá và áp suất kinh khủng, sinh vật nơi đây vẫn tồn tại một cách kỳ diệu. Song, từ mực nước sâu hơn 400 mét trở xuống, thức ăn trở nên khan hiếm trầm trọng vì sự thiếu vắng của nguồn sản xuất chính, các loài tảo và sinh vật phù du quang hợp. Những sinh vật lân cận buộc phải dựa vào những mảnh vụn rơi xuống từ vùng nước nông hơn, gọi chung là tuyết biển hoặc tuyết đại dương. Tuyết đại dương bao gồm xác sinh vật phù du chết, phân, các mảnh vụn phân hủy trôi theo dòng nước và lắng đọng xuống đáy đại dương dưới dạng các hạt nhỏ. Một số loài đã tiến hóa để tận dụng tối đa nguồn thức ăn này. Điển hình có thể kể đến mực máu hút, vốn sở hữu những dải tua dài mảnh mai để thu thập tuyết biển, sử dụng là nguồn dinh dưỡng chính. Mặc dù tuyết biển là nguồn sống của đa phần sinh vật ở đáy biển sâu, nhưng riêng với những loài vật có kích thước cực lớn, nếu chỉ dựa vào đó thì thật không thể kham nổi. Điều này tạo nên một môi trường cạnh tranh vô cùng khốc liệt. Những con cá nhỏ, giáp xác và phần lớn các loài đầu mỏ đều phải luôn dè chừng những kẻ săn mồi lớn hơn, luôn rình rập trong vùng tối thẳm. Chính vì vậy, các sinh vật nơi đây đều cố gắng thoát khỏi vai trò vật bị săn và từng bước tiến hóa trở thành những đỉnh cao trong chuỗi thức ăn. Đại diện tiêu biểu cho những kẻ săn mồi hàng đầu vùng biển sâu là loài mực khổng lồ, biểu tượng thần bí của đại dương sâu thẳm. Ban đầu, hình ảnh về mực khổng lồ chỉ gói gọn qua những thi thể trôi dạt vào bờ biển, gây ám ảnh cho người dân. Phải đến năm 2004,
nhân loại mới lần đầu tiên ghi lại được hình ảnh sau một lần thám hiểm dưới độ sâu khoảng 1.000 mét, trong vùng ánh sáng yếu của đại dương, cho thấy loài mực khổng lồ đang sống trong môi trường tự nhiên. Sự xuất hiện này đã gây chấn động bởi kích thước cực lớn của nó. Cá thể mực lớn nhất từng được phát hiện dài tới 13 mét, tương đương chiều dài một chiếc xe buýt lớn và cân nặng khoảng 275 kg. Trong khi đó, các loài mực họ hàng gần gũi sống ở vùng nước nông chỉ có kích thước khoảng 60 cm. Sự chênh lệch về kích thước này là điều khó tưởng tượng nổi. Người ta từng nghĩ do kích thước to lớn, mực khổng lồ chẳng có nhiều kẻ thù và có thể dễ dàng săn bắt cá cũng như các loài mực khác trong đại dương sâu. Dù vậy, bộ sưu tập những ông lớn không chỉ có mực khổng lồ mà còn có cả loài mực Nam Cực siêu khổng lồ, loài không xương sống lớn nhất thế giới. Mực Nam Cực tuy chiều dài chỉ khoảng 10 mét, ngắn hơn mực khổng lồ, nhưng cân nặng có thể lên tới 500 đến 700 kg, gần gấp 3 lần mực khổng lồ. Số lần quan sát mực Nam Cực vô cùng hiếm hoi, khiến nó càng thêm phần bí ẩn. Nhiều người lầm tưởng những quái vật biển sâu to lớn như vậy sẽ là những tay săn mồi tàn nhẫn, không ngừng săn mồi để duy trì cỗ máy cơ thể khổng lồ. Trong truyền thuyết hàng hải cổ đại, mực khổng lồ được cho là kẻ có thể lật đắm tàu thuyền và nuốt chửng thủy thủ trưởng thành. Nhưng thực tế có thể khiến bạn bất ngờ. Các nghiên cứu gần đây chỉ ra rằng mực khổng lồ tiêu thụ năng lượng rất thấp, thậm chí có thể gọi là tiết kiệm năng lượng bậc nhất trong thế giới sinh vật biển sâu. Ngày nay, khái niệm kinh điển về mối quan hệ giữa trọng lượng cơ thể và mức độ tiêu hao năng lượng gọi là định luật Kleiber từ năm 1930 do nhà sinh vật học Thụy Sĩ Max Kleiber đề xuất, được phát hiện có ý nghĩa đặc biệt. Theo định luật này, mức tiêu thụ năng lượng cơ bản của một động vật tỷ lệ với trọng lượng cơ thể ở mũ 3/4. Ví dụ, một con mèo nặng 100 lần con chuột, không tiêu hao năng lượng gấp 100 lần con chuột mà chỉ khoảng 31 lần, cho thấy hiệu quả sử dụng năng lượng của cơ thể lớn cao hơn nhiều. Mực khổng lồ thực sự đã phát huy định luật Kleiber một cách triệt để, thậm chí vượt qua cả giới hạn thông thường. Khi kích thước cơ thể tăng, khả năng tiết kiệm tiêu hao năng lượng của mực đạt mức tuyệt đỉnh. Các nghiên cứu cho thấy mức năng lượng cần dùng của mực khổng lồ thấp hơn so với các loài săn mồi cùng kích cỡ khác tới 300 đến 600 lần. Một con mực khổng lồ có thể chỉ tiêu thụ khoảng 45 calo mỗi ngày, chỉ cần ăn 0,03 gam thức ăn. Một ví dụ khác, một con mực cân nặng 500 kg ăn một con cá nhỏ nặng 5 kg có thể đáp ứng đủ năng lượng cho 200 ngày tiếp theo. Tại sao lại như vậy? Câu trả lời nằm ở lối sống và nhịp sống chậm chạp của chúng trong bóng tối sâu thẳm. Không giống như những động vật lớn ở vùng biển nông hoạt động nhanh nhẹn, mực khổng lồ thường đứng yên trong bóng tối, chờ đợi con mồi tiến đến gần rồi dùng xúc tu dài quắp lấy. Hình ảnh phổ biến về loài mực này như những tay săn mồi linh hoạt út trận không khoan nhượng, thực ra không đúng sự thật. Chúng giống như những kẻ thủ thụ kiên nhẫn trong đại dương sâu hơn. Tuy nhiên, điều gây chú ý là mực khổng lồ lại sở hữu đôi mắt cực lớn với đường kính lên đến 30 cm, là đôi mắt lớn nhất trên trái đất trong mọi sinh vật. Mục đích của đôi mắt khổng lồ này không phải để săn mồi, mà là để phát hiện kẻ săn mồi đang rình rập trong bóng tối sâu thẳm và lẩn trốn kịp thời. Trên đỉnh thức ăn của vùng biển sâu, mực khổng lồ gần như không có nhiều kẻ thù. Được biết, kẻ thù chính của nó duy nhất là cá nhà táng. Ưu thế của cá nhà táng là bản năng săn mồi xuất sắc, thân hình khỏe mạnh, khả năng lặn sâu vượt trội và đặc biệt chỉ săn con mực này. Vì thế, mực khổng lồ vẫn phải liên tục tranh đấu để sinh tồn. Ngoài ra, định luật Kleiber giúp giải thích vì sao những loài động vật không có hệ tiêu hóa như hải bọt biển cũng có thể sở hữu kích thước khổng lồ. Hải bọt biển là một ví dụ sống, có thể dài tới 3,5 mét và cao trên 2 mét, to gần như một chiếc xe tải nhỏ. Chúng chủ yếu dựa vào những hạt tuyết biển rơi xuống để sống. Bên cạnh đó, còn có định luật Beckmann, một quy luật về kích thước cơ thể động vật, được nhà sinh học người Đức Beckmann đưa ra vào thế kỷ 19, cho biết các loài sống ở môi trường lạnh thường có kích thước lớn hơn các loài cùng họ ở môi trường ấm áp. Mặc dù được củng cố chủ yếu cho các động vật hằng nhiệt như chim, thú, nhưng trong thực tế, nhiều loài động vật hàn nhiệt như mực, cua bự hay các động vật thân gai ở biển sâu cũng chứng minh rõ điều này. Các nhà thám hiểm vùng cực từ hơn một thế kỷ trước đã ghi nhận những động vật biển như giáp xác, thậm chí là đơn bào ở Nam Cực.
đều có kích thước vượt trội so với các vùng biển ấm khác. Ví dụ, loài cua nhện khổng lồ được phát hiện ở Nam Cực, có sải chân dài tới 60 cm, lớn gấp hàng trăm lần những loài cùng họ trong vùng biển khác, vốn chỉ nhỏ bằng hạt đậu. Lý do đằng sau các kích thước khổng lồ này được cho là liên quan đến lượng oxy hòa tan cao hơn trong vùng nước lạnh, giúp cung cấp đủ oxy để duy trì sinh vật lớn. Trong các vùng biển lạnh sâu như Bắc Băng Dương và Nam Đại Dương, hiện tượng bị bệnh to lớn hay còn gọi là gigantism càng phổ biến. Một đại diện nổi bật khác của các quái vật biển là cá mập Greenland, loài cá lớn nhất ở Bắc Băng Dương và cũng là một trong những loài cá mập to lớn nhất thế giới, dài tới 7 mét và nặng đến 1.400 kg. Chúng sinh sống ở độ sâu 2.000 mét, vùng nước lạnh âm độ với nhiệt độ dao động từ -2 đến 7 độ C. Cá mập Greenland là loài cá duy nhất có thể chống chịu được cái lạnh kinh hoàng này quanh năm. Sống trong môi trường khắc nghiệt cũng giúp cá mập này kéo dài tuổi thọ đáng kinh ngạc, được ghi nhận là loài xương sống trường thọ nhất trên hành tinh, với tuổi thọ trung bình 272 năm và có cá thể vượt mức 500 tuổi. Nghiên cứu về protein mắt không bị thoái hóa theo tuổi giúp các nhà khoa học xác định được tuổi của chúng. Tuy nhiên, việc sinh sản ở cá mập Greenland diễn ra cực kỳ chậm chạp, với tuổi sinh sản trung bình lên đến 150 tuổi. Tương tự như mực khổng lồ, cá mập Greenland có hai đặc điểm nổi bật. Chúng di chuyển chậm chạp, có trao đổi chất thấp và là những kẻ săn mồi cơ hội, thường xuyên chờ đợi mồi đến gần rồi mới hành động. Đặc biệt, đôi mắt cá mập này thường bị ký sinh bởi một loại động vật nhỏ có thể làm giảm thị lực hoặc gây mù hoàn toàn, khiến chúng phải tiến hóa để sở hữu khứu giác cực kỳ nhạy bén. Hiện tượng này còn được hỗ trợ bởi những sinh vật nhỏ phát quang, giúp cá mập định vị và thu hút con mồi hiệu quả hơn. Vậy còn những sinh vật khổng lồ sống sâu hơn, ở tầng đáy vực sâu 6.000 đến 10.000 mét thì sao? Tại đây, nhiệt độ duy trì thấp đến 1 đến 4 độ C, bóng tối tuyệt đối và áp suất kinh hoàng, lên đến 1.100 lần so với mặt biển. Những vụ tai nạn thiệt hại thiết bị lặn diễn ra ở độ sâu chưa tới 4.000 mét đã cho thấy sức mạnh khủng khiếp của áp suất nước. Dù điều kiện cực đoan như vậy, vẫn tồn tại rất nhiều sinh vật có kích thước siêu lớn cực kỳ hoạt động mạnh mẽ. Một loài giáp xác đáng chú ý được phát hiện ở Đại Tây Dương mang tên Irexelila gigantea, được xem là giáp xác lớn nhất thế giới với chiều dài thân lên đến 34 cm, trong khi các họ hàng ở vùng nước nông chỉ dài khoảng 1 cm. Nói cách khác, những loài giáp xác này ở đáy vực sâu có kích thước lớn hơn nhiều chục lần loài cùng họ ở nơi khác, giống như một con kiến có thể phát triển bằng kích thước con chuột vậy. Lý do được cho là liên quan đến khả năng hấp thụ oxy cao hơn nhờ vào các cấu trúc phụ trợ như mang đặc biệt và các kênh dẫn dịch, cộng với nhiệt độ lạnh giá của nước biển. Cùng với Elexela, một quái vật khác nổi tiếng không kém là tôm bọ chân khổng lồ. Động vật thân gai to lớn sống trong vực sâu. Chúng có thể dài tới 50 cm, trong khi loài họ hàng gần gũi sống trên mặt đất chỉ dài 6 mm. Sự chênh lệch này thật khó tưởng tượng. Những sinh vật này ưa thích tìm kiếm xác sinh vật chết và mảnh vụn trên đáy biển để ăn. Mặc dù thường khá lười biếng và ít di chuyển, khi ngửi thấy mùi thức ăn, chúng lập tức sẵn sàng di chuyển hàng trăm mét với tốc độ khá nhanh để đến tận nơi. Khi gặp mồi, chúng ăn ngấu nghiến đến mức không thể di chuyển nổi. Kích thước càng lớn, những sinh vật này càng có khả năng dự trữ thức ăn và năng lượng cao hơn, giúp chúng có thể sống trong bóng tối và thiếu hụt nguyên liệu lâu dài. Một nghiên cứu trong môi trường nuôi nhốt cho thấy tôm bọ khổng lồ có thể sống trên 5 năm mà không cần cung cấp thức ăn. Thật sự, để tồn tại trong một nơi thiếu thốn tài nguyên như biển sâu, các sinh vật đã phát triển những chiến lược sinh tồn vượt bậc. Gần đây, khoa học còn phát hiện một số loài sinh vật dưới đáy biển sâu có thể tiết ra enzyme đặc biệt giúp phá vỡ các chất thực vật như phân hủy gỗ thành glucose. Thử nghiệm với bột gỗ và mùn cưa cho thấy enzyme này rất hiệu quả và đặc biệt hiệu quả hơn khi ở độ sâu lớn. Điều này giúp giải thích vì sao dù dưới đáy biển không hề có sự sống thực vật, nhưng các sinh vật vẫn có thể tận dụng các mảnh vụn thực vật rơi từ mặt biển xuống để làm nguồn dinh dưỡng quý giá trong một môi trường bị giới hạn về thức ăn. Vậy nhìn chung, đại dương sâu thẳm chứa đựng vô vàn điều kỳ bí. Hiện tại, kiến thức của con người về thế giới này vẫn rất hạn chế. Chúng ta chỉ mới nắm được một phần nhỏ bé so với thực tế. Nghiên cứu hệ sinh thái dưới đáy biển sâu vẫn đang ở bước khởi đầu và nhiều bí ẩn khó có thể lý giải hết. Mặc dù những sinh vật khổng lồ dần xuất hiện trong nhận thức con người có vẻ cách xa cuộc sống chúng ta, nhưng không có nghĩa hoạt động của con người không ảnh hưởng đến chúng. Nhiều loài, dù lớn tới đâu, cũng vô cùng mong manh vì sống tại những vùng biên giữa các điều kiện tự nhiên rất đặc thù, phụ thuộc chặt chẽ vào các yếu tố như mức oxy, nhiệt độ. Nếu sự cân bằng này bị phá vỡ,
Do biến đổi khí hậu, nước biển ấm lên hay ô nhiễm, các sinh vật khổng lồ ở biển sâu có thể sẽ biến mất một cách nhanh chóng. Vì vậy, mặc dù việc có thể tiến hóa ra kích thước khổng lồ là điều ấn tượng, chúng cũng không phải lúc nào cũng là một lợi thế bền vững.